Con người chúng ta, từ nhìn, cảm nhận và thậm chí mọi thứ liên quan đến ăn, uống và gần như mọi hoạt động đều có sự góp mặt của sóng điện từ. Tại sao lại nói như vậy? Bởi vì sóng điện từ tràn ngập mọi nơi trên thế giới của chúng ta, miễn là nhiệt độ trên độ không tuyệt đối, bất kỳ vật thể nào cũng sẽ có bức xạ điện từ. Sóng điện từ được truyền bởi các photon, vì vậy chúng còn có thể được gọi là sóng ánh sáng. Nhưng sóng ánh sáng này được chia thành ánh sáng nhìn thấy và ánh sáng không nhìn thấy. Trong cuộc sống hàng ngày, sóng ánh sáng nói chung chỉ đề cập đến phần ánh sáng nhìn thấy của quang phổ điện từ, và ánh sáng nhìn thấy chỉ là một phần nhỏ nằm giữa phổ điện từ. Sóng điện từ có bước sóng tỷ lệ nghịch với tần số, tức là bước sóng càng dài và tần số càng nhỏ thì năng lượng càng nhỏ, và ngược lại. Bước sóng dài nhất của sóng điện từ là vài km hoặc thậm chí dài hơn, ngắn nhất là tia gamma. Vậy tia gamma là gì? Tia gamma là một loại bức xạ điện từ hay quang tử có tần số cực cao. Nó có bước sóng ngắn nhất và tần số cao nhất trong số các sóng điện từ, vì vậy nó mang nhiều năng lượng hơn so với sóng radio, vi sóng, ánh sáng, tia hồng ngoại, tia cực tím và tia X. Tần số của tia gamma từ E20 đến E24 Hz. Để dễ tưởng tượng hơn thì có thể hình dung kích thước coronavirus là khoảng 100 nanomet. Tuy nhiên kích thước của dải tia gamma dài nhất chỉ là 0,1 nanomet, nhỏ hơn 1.000 lần so với coronavirus, và tần số của nó là hơn 1.000 tỷ lần mỗi giây. Do đó có thể nói tia gamma là ánh sáng mạnh nhất trong vũ trụ. Nhưng ánh sáng này vô hình và giết chết con người. Do có bước sóng rất ngắn và năng lượng cực cao, tia gamma có thể xuyên qua cơ thể của bất kỳ sinh vật nào. Tất cả các sinh vật sống đều được cấu tạo bởi các tế bào, và cốt lõi của mỗi tế bào là DNA, vật chất di truyền. Khi cơ thể người bị tia chiếu xạ, tia sẽ đi vào tế bào người và ion hóa với tế bào, xâm nhập vào các phân tử hữu cơ phức tạp trong tế bào và phá hủy các mô tế bào. Bởi vật liệu di truyền cốt lõi quan trọng nhất trong tế bào là DNA. Khi một sinh vật bị tia gamma chiếu xạ, các liên kết phân tử của DNA sẽ bị phá vỡ, khiến sinh vật đó không còn khả năng sống sót. Khi lượng bức xạ lớn, sinh vật sẽ chết ngay lập tức, ngay cả khi lượng bức xạ không lớn. Các liên kết phân tử của DNA trong cơ thể cũng bị tổn thương nghiêm trọng và sinh vật đó sẽ chết dần dần. Tia gamma lần đầu tiên được quan sát vào năm 1900 bởi nhà hóa học người Pháp Paul Villard khi ông đang nghiên cứu bức xạ phát ra từ radium theo tư liệu NASA. Vài năm sau đó, nhà hóa học và vật lý học gốc New Zealand Ernest Rutherford đề xuất tên gọi tia gamma theo thứ tự tia alpha và tia beta. Tên gọi chỉ những hạt khác đã được quan sát thấy từ bức xạ hạt nhân, và tên gọi tia gamma có từ đó. Nguồn gốc của tia gamma đến từ đâu? Trên trái đất, tia gamma thường sinh ra bởi sự phân rã gamma từ đồng vị phóng xạ tự nhiên và bức xạ thứ cấp, từ các tương tác với các hạt trong tia vũ trụ. Cũng có những nguồn gamma tự nhiên khác không có nguồn gốc hạt nhân, ví dụ như các tia sét. Bên ngoài vũ trụ có rất nhiều quá trình có thể sản sinh tia gamma. Tia gamma xảy ra trong cả phản ứng tổng hợp hạt nhân và phân hạch hạt nhân, do đó vũ trụ chứa đầy bức xạ tia gamma. Phản ứng tổng hợp hạt nhân của mặt trời diễn ra trong lõi trong vòng 1/4 bán kính thể tích. Quá trình chính là chuỗi phản ứng của protein, từ protein đến deuterium, đến heli-3 và cuối cùng là heli-4. Kết quả là sự hợp nhất của 4 hạt nhân protein thành một hạt nhân heli-4, giải phóng các photon gamma, neutrino và positron trong quá trình này. Neutrino nhanh chóng thoát ra khỏi bề mặt mặt trời ra ngoài vũ trụ nhờ sức xuyên cực mạnh, nhưng không dễ để tia gamma mang năng lượng khổng lồ thoát ra ngoài. Điều này liên quan đến lý thuyết về các photon đi bên trong mặt trời. Đặc tính lan truyền của photon trong chân không là nhanh nhất, đạt gần 300.000 km/giây. Bên trong mặt trời chứa đầy các proton, và các photon chạm trán với các proton trong mỗi bước đi của chúng, liên tục va chạm và trao đổi. Do đó, để các photon này xuyên qua mặt trời, chúng phải di chuyển với bán kính 700.000 km và phải va chạm, trao đổi với proton khoảng 10 mũ 26 lần. Do đó, phải mất hàng trăm nghìn thậm chí hàng triệu năm các photon mới có thể đi đến bề mặt của mặt trời. Vì vậy, đừng ngạc nhiên khi ánh sáng mặt trời chiếu vào chúng ta, thực chất là các photon được sinh ra từ hàng trăm nghìn, thậm chí hàng triệu năm trước. Các ngôi sao trong vũ trụ đều đang trải qua phản ứng tổng hợp hạt nhân và liên tục bức xạ tia gamma,
Cũng có những vụ nổ và va chạm siêu tân tinh của các thiên thể nặng và nhỏ như sao neutron sẽ tạo ra nhiều tia gamma hơn, và thậm chí là các vụ nổ tia gamma. Do đó, trong không gian tồn tại cực kỳ nhiều tia gamma. Nhưng những tia gamma này bị chặn bởi bầu khí quyển và rất ít trong số chúng đến được bề mặt của trái đất. Nếu bạn hoạt động ở bên ngoài khí quyển, bạn rất dễ bị ảnh hưởng bởi tia gamma và các tia vũ trụ khác. Vì vậy, các phi hành gia luôn phải mặc những bộ đồ bảo hộ vũ trụ hiện đại khi bước ra bên ngoài tàu vũ trụ. Nhưng tia gamma rất khó bị chặn. Các phi hành gia đang hoạt động trong không gian hoặc trên các hành tinh ngoài trái đất, mặc dù họ có tàu vũ trụ và bộ quần áo vũ trụ để bảo vệ tốt hơn, nhưng thực tế họ vẫn nhận được một lượng bức xạ lớn hơn nhiều so với bề mặt trái đất. Tia gamma có sức đâm xuyên cực mạnh, chỉ những vật liệu đặc biệt có mật độ cao, chẳng hạn như tấm chì, mới có thể có tác dụng ngăn chặn nhất định. Hơn nữa, theo cường độ của tia gamma, độ dày của tấm chì cũng cần được tăng lên. Tia gamma có ứng dụng gì trong cuộc sống? Tia gamma dùng trong phẫu thuật, điều trị các căn bệnh liên quan đến khối u, dị dạng mạch máu, các bệnh chức năng của não. Tia gamma sẽ giúp các bác sĩ định vị chính xác các vị trí tổn thương để việc điều trị đạt hiệu quả cao. Các tia gamma được ứng dụng chủ yếu trong việc phát hiện lỗ hổng công nghiệp và chăm sóc sức khỏe. Phát hiện lỗ hổng công nghiệp trên thực tế là sử dụng sức mạnh xuyên thấu của tia gamma để kiểm tra xem có vấn đề gì với cấu trúc bên trong của các sản phẩm công nghiệp hay không. Trong điều trị y tế, dao gamma và xạ trị được sử dụng phổ biến. Tia X cũng đóng một vai trò lớn trong điều trị y tế, nhưng chủ yếu được sử dụng để kiểm tra hình ảnh con người, để xem tình trạng bên trong cơ thể con người. Năng lượng của tia gamma lớn hơn rất nhiều so với tia X, có thể tiêu diệt các tổn thương trên cơ thể qua bề mặt cơ thể người, từ đó tiêu diệt các tế bào ung thư, khối u trong cơ thể mà không để lại chấn thương, có thể giảm bớt tổn hại cho cơ thể con người và cũng có thể chạm vào phẫu thuật chấn thương. Con người hiện nay cũng có thể tạo ra tia gamma năng lượng cao. Vào tháng 9 năm 2011, một nhóm nghiên cứu thuộc Đại học Strathclyde, Vương quốc Anh đã phát hiện ra rằng các xung laser siêu ngắn có thể phản ứng với các chất khí ion hóa để tạo ra chùm tia laser cực mạnh. Chùm tia laser mà nhóm nghiên cứu thu được sáng hơn mặt trời 1.000 tỷ lần và có thể xuyên qua một tấm chì dày 20 cm và một bức tường bê tông dày 1,5 m mới có thể che chắn hoàn toàn nó. Ánh sáng nhìn thấy rõ nhất trong quang phổ điện tử của mặt trời là dài 480 nanomet, trong khi đó bước sóng này ngắn hơn 1.000 tỷ lần. Chắc chắn đây là một chùm tia gamma cực mạnh. Và cuối cùng, chớp gamma là gì? Chớp gamma hay GRB, tên tiếng Anh gamma ray burst, là sự phát bức xạ gamma bất thường trên bầu trời mà đến nay, nguồn gốc của nó vẫn chưa được xác định, chưa có biện pháp dự đoán vị trí và thời điểm xuất hiện chớp gamma. Chớp gamma là những vụ nổ mạnh nhất trong vũ trụ chỉ sau Big Bang. Trong vòng 1 giây, tia chớp này phóng ra một năng lượng khủng khiếp, tương đương với năng lượng của mặt trời hoạt động trong suốt vòng đời 10 tỷ năm của nó. Lâu nay người ta vẫn chưa giải thích được vì sao có chớp gamma. Các nhà khoa học mới chỉ biết một điều tương đối chắc chắn là các vụ nổ này xảy ra ở những vùng rất xa trong vũ trụ, và chớp gamma đưa lại cho chúng ta ánh sáng từ quá khứ. Nhờ cường độ mạnh, chớp gamma có thể đi qua hàng tỷ năm ánh sáng. Cũng vì thế, các nhà khoa học coi chớp gamma là sứ giả của thời kỳ vũ trụ sơ khai, khi mà các ngôi sao đầu tiên mới được hình thành.